Nhất chiêu phá vạn pháp trong trading khi một chiêu thấu triệt vạn cảnh giới. Trong võ học có câu: nhất chiêu phá vạn pháp, một chiêu tối thượng có thể phá vỡ muôn ngàn chiêu thức khác. Huyền thoại võ thuật Trung Quốc Lý Tiểu Long từng có một câu nói nổi tiếng rằng: tôi không sợ người luyện 10.000 cú đá, tôi chỉ sợ người luyện một cú đá 10.000 lần. Đây không chỉ là một kỹ thuật chiến đấu, mà là đỉnh cao của sự tu luyện, nơi mà bản chất của sức mạnh nằm ở sự đơn giản, tinh thuần và thấu hiểu sâu sắc. Và trong thế giới trading, triết lý ấy lại vang vọng một cách đầy kỳ lạ và chân thật. Khi thị trường là vũ trụ vạn pháp, thị trường tài chính giống như một vũ trụ hỗn độn, nơi muôn ngàn phương pháp, chiến lược, chỉ báo, mô hình, lý thuyết và tin tức luôn chồng chéo lên nhau. Trader mới bước vào giống như kẻ lạc giữa rừng rậm, không thiếu công cụ, chỉ thiếu sự sáng suốt để biết mình thực sự cần gì. Có người đuổi theo indicator, có người chạy theo price action, có người say mê sóng Elliott, có người lại tin tưởng vào phân tích cơ bản. Ai cũng tin mình đã tìm thấy chén thánh trong vô vàn kỹ thuật. Nhưng rồi sau một thời gian, cảm giác rối ren, mệt mỏi và hoài nghi lại kéo đến. Bởi càng học nhiều càng biết ít, càng biết nhiều càng thấy mất phương hướng. Đó là lúc chúng ta cần dừng lại và hỏi: điều gì thực sự tạo nên một trader thành công? Vạn pháp sinh từ tâm, trading không nằm ở công cụ mà ở người dùng. Trong quá trình trading, bạn có thể từng có lúc nghiện backtest, mê đắm những hệ thống giao dịch hoàn hảo trên giấy tờ, nhưng khi bước vào thị trường thật, mọi thứ lại tan vỡ. Vì sao? Vì bản chất của trading không nằm ở chiến lược, mà nằm ở tâm thế. Tâm lý điều khiển hành vi và hành vi quyết định kết quả. Vậy nên, dù bạn có nắm trong tay vạn pháp mà tâm chưa vững, tất cả chỉ là bong bóng mộng tưởng. Nhất chiêu phá vạn pháp không có nghĩa là chỉ có một phương pháp thần kỳ nào đó có thể áp đảo tất cả. Nó là sự thấu hiểu rằng, chỉ cần một chiêu đủ sâu, bạn có thể vượt qua mọi biến động của thị trường. Một setup đơn giản như giá chạm MA200 plus hành động giá xác nhận, nếu được rèn luyện đủ lâu, đủ kiên định và thấm nhuần tâm lý vận hành của nó, cũng có thể giúp bạn thành công. Chìa khóa không nằm ở sự phức tạp, mà ở chiều sâu của sự đơn giản. Hành trình tu luyện, từ tạp đến tinh, từ loạn đến minh, giống như võ học, người mới học thường tham nhiều chiêu, luyện nhiều quyền pháp. Nhưng bậc đại sư chỉ dùng một chiêu, và chiêu ấy đã được mài giũa qua năm tháng. Trading cũng vậy. Ban đầu, bạn cần trải nghiệm nhiều để biết mình hợp với phương pháp nào. Nhưng một khi đã tìm thấy con đường phù hợp, hãy dừng việc tìm kiếm và bắt đầu đào giếng sâu. Bạn cần biến một chiêu thành máu thịt, sống cùng nó, trải qua thua lỗ với nó, chứng kiến chiến thắng với nó, quan sát nó qua các giai đoạn thị trường khác nhau. Từ đó hiểu được bản chất thật sự. Khi bạn đủ tinh thông một setup, bạn không còn giao dịch bằng mắt mà bằng trực giác. Đó là khi phân tích trở thành phản xạ, còn hành động trở thành bản năng. Nhất chiêu không phải kỹ thuật mà là sự giác ngộ. Hãy nhìn những trader vĩ đại. Họ không bao giờ dùng quá nhiều công cụ. Họ chỉ cần vài yếu tố, hành động giá, hỗ trợ kháng cự, xu hướng, nhưng cách họ sử dụng thì đạt đến tầm nghệ thuật. Vì họ đã giác ngộ được thị trường, họ không cố gắng chiến thắng thị trường mà sống hòa hợp với nó. Họ không đi ngược xu hướng, không gồng lỗ trong vô vọng, không revenge trade để trả thù. Họ có một chiêu của riêng mình, nhưng chiêu ấy không nằm ở biểu đồ mà ở chính trong tâm họ. Đó là sự sáng suốt, kỷ luật, kiên định và thấu hiểu quy luật vô thường của thị trường. Trading là nghệ thuật của sự buông bỏ cái tôi, là hành trình tâm tĩnh giữa phong ba, là sự đơn giản hóa sau khi đã đi qua phức tạp. Cái giá của sự đơn giản và phần thưởng của sự tinh thông. Nhiều người bỏ lỡ nhất chiêu vì thấy nó quá đơn giản. Họ nghĩ rằng đơn giản thì không hiệu quả. Nhưng chính điều đó khiến họ không bao giờ đi sâu được vào bất kỳ phương pháp nào. Những người thành công hiểu rằng đơn giản không đồng nghĩa với dễ. Đơn giản là sau khi đã đi qua muôn vạn pháp, cuối cùng trở về với một con đường duy nhất mà mình thực sự hiểu, yêu và sống cùng nó. Để có được một chiêu thấu triệt, bạn cần kiên trì, nhẫn nại và thực hành không ngừng nghỉ. Bạn cần ghi chép, phân tích, học từ chính sai lầm của mình. Bạn cần trải qua hàng trăm hàng ngàn giờ quan sát nến, hiểu cách giá phản ứng với vùng hỗ trợ, cảm nhận lực thị trường. Và rồi một ngày,
bạn sẽ thấy mình không cần nhìn quá nhiều chỉ báo, không còn rối loạn vì tin tức, không còn loay hoay giữa hàng chục chiến lược. Vì bạn đã có một chiêu phá vạn pháp, một con đường, một niềm tin, một sự vững vàng. Trading như một hành trình tu tập. Trading không phải chỉ để kiếm tiền, nó là một hành trình rèn luyện bản thân, là chiếc gương soi thấu tâm trí bạn mỗi ngày. Khi bạn nóng vội, thị trường sẽ cho bạn thấy hậu quả. Khi bạn sợ hãi, thị trường sẽ bỏ lỡ cơ hội của bạn. Khi bạn tham lam, thị trường sẽ lấy lại mọi thứ. Khi bạn bình tâm, thị trường sẽ mở ra cho bạn cánh cửa. Nhất chiêu phá vạn pháp trong trading thực chất là quá trình bạn hòa làm một với chính mình. Là lúc bạn không còn bị chi phối bởi thị trường, mà giao dịch như một người đã ngộ đạo. Về lại với bản nguyên. Sau tất cả, hãy tự hỏi, bạn có cần quá nhiều chiến lược hay chỉ cần một thứ bạn thực sự hiểu rõ? Bạn đang tìm kiếm sự phức tạp hay bạn đang trên hành trình đi về sự tinh giản? Bạn đang muốn thắng thị trường hay bạn muốn hiểu chính mình? Trading không phải là sân khấu của trí tuệ mà là thiên đường của tâm hồn, nơi bạn tìm lại chính mình qua từng cú click chuột, qua từng cây nến, từng phiên giao dịch. Và nếu có một lời khuyên cuối cùng thì đó là hãy tìm cho mình một chiêu và luyện nó đến mức trở thành một phần linh hồn bạn. Khi ấy, bạn sẽ không còn phải sợ thị trường nữa, vì bạn đã có nhất chiêu phá vạn pháp.